Đâu phải. Lâu rồi mới gặp lại ngươi. Mấy này người đi đâu vậy? Ta đi bảo trì. Mấy nay ngươi ổn không? Đéo. Cảnh báo, có một con cung yêu sắp tới. Chúc may mắn. Đường lên chắc cũng không sao đâu. Nhỏ xíu. Ngươi là ai vậy? Ta là hệ thống. Cảm ơn ngươi.